Xin chào quý vị, chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Đây là series sân hận và cái giá phải trả tạp bộn. Nghiệp là nguyên nhân thật sự của giàu nghèo. Trong tập trước, series đã đi vào khái niệm luân hồi, không phải như một ý niệm xa vời, mà như dòng tiếp nối của khổ đau khi tâm chưa được chuyển hóa. Những phản ứng quen thuộc, những cơn sân quen thuộc, chính là biểu hiện rất gần của luân hồi trong đời sống hiện tại. Khi chưa hiểu điều này, con người dễ đổ lỗi cho hoàn cảnh. Nhưng khi đã thấy, câu hỏi tiếp theo trở nên rõ ràng hơn. Điều gì thật sự quyết định hoàn cảnh sống của mọi người? Khi đã thấy rằng khổ đau không chỉ là chuyện của một hoàn cảnh cụ thể, mà là kết quả của một dòng tiếp nối dài lâu của tâm, thì câu hỏi tiếp theo gần như chắc chắn sẽ xuất hiện. Vì sao trong cùng một xã hội, cùng một thời đại, có người sống rất đủ đầy, thuận lợi, trong khi có người luôn chật vật, dù đã cố gắng rất nhiều? Vì sao có người học không nhiều nhưng tiền bạc đến dễ dàng, còn có người tài giỏi, chăm chỉ mà đường đời cứ gập ghềnh? Trong đời sống thường ngày, người ta hay giải thích những khác biệt này bằng may mắn, hoàn cảnh gia đình hoặc thời thế. Những yếu tố ấy không sai, nhưng theo Phật Pháp, chúng chưa phải là nguyên nhân gốc. Lama Zopa Rinpoche, một bậc Lạt Ma Tây Tạng được kính trọng, đã nhiều lần nhấn mạnh rằng nếu chỉ nhìn vào bề mặt của sự việc, con người sẽ không bao giờ hiểu hết vì sao đời sống lại bất công đến vậy. Trong Phật Pháp, câu trả lời nằm ở một khái niệm rất căn bản, nhưng cũng rất dễ bị hiểu sai, đó là nghiệp. Nghiệp không phải là định mệnh. Nghiệp cũng không phải là sự trừng phạt từ bên ngoài. Nghiệp đơn giản là hành động có chủ ý của thân, khẩu và ý, và những dấu ấn mà các hành động ấy để lại trong dòng tâm. Để tránh rơi vào tà kiến, cần nói rõ ngay từ đầu rằng nghiệp không có nghĩa là đã vậy rồi thì không thay đổi được. Nếu hiểu nghiệp theo kiểu an bài rằng con người sẽ sinh ra buông xuôi, thụ động. Phật Pháp không dạy như vậy. Lama Zopa Rinpoche giải thích rằng nghiệp giống như hạt giống. Đã gieo thì sẽ trở qua, nhưng có thể gieo thêm hạt mới, và cũng có thể thay đổi điều kiện để qua trợ mạnh hay yếu. Khi nói đến giàu nghèo, Phật Pháp không phủ nhận vai trò của lao động, trí tuệ hay hoàn cảnh xã hội. Nhưng những yếu tố ấy chỉ là điều kiện phụ. Nguyên nhân sâu xa khiến tiền bạc đến hay không đến nằm ở những nhân đã gieo trồng quá khứ, gần hay xa. Lama Zopa Rinpoche nói rất thẳng rằng tài sản không tự nhiên mà có. Nó là kết quả của những hành động bố thí, chia sẻ hoặc bảo vệ tài sản của người khác trong quá khứ. Vì vậy, có những người trong đời này không cần quá vất vả vẫn có của cải, không phải vì họ gian xảo hay may mắn đặc biệt, mà vì trong dòng tâm của họ đã có sẵn nhân cho sự đủ đầy. Ngược lại, có những người rất thông minh, rất chăm chỉ, nhưng tiền bạc cứ đến rời đi, không giữ được. Theo Phật Pháp, đó là vì nhân về tài sản trong quá khứ còn yếu, hoặc đã từng tạo những hành động làm tổn hại đến tài sản của người khác. Điều này rất dễ khiến người mới học Phật Pháp hiểu sai theo hướng phán xét. Có người nghĩ rằng người nghèo là do họ kém đạo đức, người giàu là do họ tốt hơn. Đây là một tà kiến rất nguy hiểm. Lama Zopa Rinpoche luôn nhấn mạnh rằng nghiệp vô cùng phức tạp. Một kết quả hiện tại là tổng hòa của rất nhiều nhân khác nhau. Không ai có thể nhìn bề ngoài mà phán đoán trọn vẹn về đời sống nghiệp của người khác. Ngoài ra, Phật Pháp cũng không đồng nhất giàu có với hạnh phúc. Có người nhiều tiền nhưng tâm luôn bất an. Có người không dư dả nhưng sống rất nhẹ. Tiền bạc chỉ là một dạng quả báo, không phải thước đo giá trị con người. Lama Zopa Rinpoche từng nhắc rằng nếu chỉ có tiền mà không có phước về tâm, thì tiền ấy rất dễ trở thành nguồn lo lắng. Trong bài giảng, Ngài cũng chỉ ra một mối liên hệ rất trực tiếp giữa nghiệp và sân hận. Khi sân khởi lên, con người rất dễ tạo nghiệp xấu liên quan đến tài sản. Nói lời làm tổn hại việc làm ăn của người khác, lừa gạt vì bực bội, hoặc đưa ra những quyết định sai lầm trong lúc tâm không sáng. Những hành động ấy dù nhỏ đều để lại dấu ấn. Và dấu ấn ấy theo thời gian sẽ trở qua thành những hoàn cảnh thiếu thốn, bất ổn về sau. Có người thắc mắc rằng vì sao có những người không học nhiều, không giỏi chuyên môn mà vẫn thành công.
Phật Pháp không phủ nhận kỹ năng và tri thức, nhưng nhìn sâu hơn. Thành công không chỉ là kết quả của năng lực hiện tại, mà còn là quả của những nhân hỗ trợ đã chín muối. Khi nhân đã đủ, điều kiện chỉ cần vừa phải cũng có thể tạo ra kết quả lớn. Khi nhân chưa đủ, dù điều kiện có tốt, kết quả vẫn rất hạn chế. Lama Zopa Rinpoche nói rằng hiểu được điều này giúp con người bớt so sánh và bớt oán trách. Thay vì hỏi vì sao người khác hơn mình, người học Phật Pháp bắt đầu quay lại nhìn xem mình đang gieo những nhân gì trong hiện tại. Không phải để tự trách, mà để chủ động tạo ra tương lai khác. Tập này không nhằm khuyến khích người ta chạy theo tiền bạc hay chấp vào giàu nghèo. Ngược lại, nó nhằm giúp người nghe thấy rằng mọi thứ đều có nhân quả, và sân hận là một trong những yếu tố âm thầm làm xói mòn phước báo. Khi tâm bị đốt cháy bởi giận dữ, rất khó để tạo ra những hành động thiện lành liên quan đến tài sản, công việc hay mối quan hệ. Lama Zopa Rinpoche từng nói rằng, người thật sự thông minh là người biết dùng đời sống hiện tại để gieo nhân cho đời sống tương lai, dù tương lai ấy là ngày mai hay một kiếp khác. Khi hiểu nghiệp theo cách này, con người không còn nhìn giàu nghèo như một bản án, mà như một kết quả tạm thời, có thể được chuyển hóa bằng cách sống tỉnh thức hơn. Đây là bước thứ 4 trong hành trình nhìn thẳng vào cái giá phải trả của sân hận và vô minh. Khi đã thấy rằng ngay cả tiền bạc và thành bại cũng không nằm ngoài luật nhân quả, người ta bắt đầu mở lòng với một câu hỏi sâu hơn nữa. Nếu muốn hạnh phúc thật sự thì nên sống với tâm như thế nào? Trong tập tiếp theo, nội dung sẽ đi vào một cội gốc sâu hơn của hạnh phúc, Bồ đề tâm. Khi chỉ sống vì mình, sân hận rất dễ sinh khởi. Nhưng khi tâm bắt đầu mở ra vì người khác, nền tảng của đời sống dần thay đổi. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.